Hành trình ở Lào vừa qua động lại trong mình vô vàn những ấn tượng. Những ngôi chùa cổ kính hay hoàng hôn tuyệt đẹp ở cố đô Luông Pha Băng. Những ngày rong ruổi trên tàu cao tốc để di chuyển giữa Viêng Chăn và Luông Pha Băng. Hay những công trình biểu tượng của Lào. Và tập này chúng ta sẽ ghé thăm một trong những biểu tượng ấy. Đó chính là Batu Sai, nơi được xem như khải hoàn môn của Lào, hài hòa kiến trúc của phương Tây và văn hóa Lào. Xin chào bà con cô bác đã quay trở lại với Jason TV Việt Nam. Giờ thì cùng đi thôi nào. Ok, chào mọi người buổi sáng. Hôm nay là ngày cuối ở Viêng Chăn, Lào. Giờ mình sẽ đi bộ ra chỗ ăn sáng. Ăn xong thì mình sẽ đi qua Batu Sai và chùa, một cái chùa lớn ở Lào. Ok, bây giờ cái đường này là đường từ phía khách sạn mình đi bộ ra luôn ha. Kế bên luôn nè. Có hai bên có rất là nhiều hàng quán. Bây giờ mình sẽ tìm một cái quán nào đó để vào ăn. Ở đây cũng thấy có vài món hấp dẫn nè. 25.000 kíp thôi. Ăn hủ tiếu không bao. Ở đây có một quán Nhật Kusho Ramen. Đây là con đường mà mình đi bộ ngày hôm qua nè. Ngoài đây thì có rất là nhiều hàng quán. Tối hôm qua thì rất là nhộn nhịp ở vùng này ha. Sáng thì vắng rồi, vắng hơn rồi. Đây đã trở lại cái con đường ngày hôm qua. Đây là cái con đường ngày hôm qua nè. Ở trên kia là cái chợ đêm hôm qua mình đi dạo đó mọi người. Giờ mình qua đây mình coi menu quán bên. Thì bên trái. Ô, hàng quán đóng cửa hết rồi. Đây là cái chợ đêm ngày hôm qua nè. Hôm qua thì rất là tấp nập, bây giờ là đóng cửa rồi. Một phần bây giờ là sáng sớm và là sáng thứ hai nữa. Xíu nữa mình đi chiếc túc túc ra Batu Sai ha. Đây cũng có một quán. Đây, món yêu thích của bà Beo. Trời ơi, có ngày bán gà suốt rồi. Giang mấy bệt. À, giang mấy phóm. Chưa mở cửa. Chưa có dầu chưa có sôi. Đây, trời ơi. Nào con cũng muốn ăn thử gà của ta ngon. Giờ bên này đã có cá xanh. Này. Y ca chay. Hello. Trời, pizza sầu riêng. Set นี้ขอเปลี่ยนน้ำส้มได้ไหมครับ ได้ได้กลิ่นน้ำดื่ม เป๊ปซี่น้ำดื่มไม่เบลนไม่ได้ครับ ngồi ghế một. Hồi nãy bà bỏ ra một cái quán local Thái để chọn quán pha kè của KFC để mình xem hương vị như thế nào nha. Không ngờ bữa ăn sáng cuối ở đây thì lại là ăn pha kè KFC. Có ăn chiều nữa mà. Mình lấy từ. Đây là hai phần của mình rồi ha. Cái này là hamburger Thái, thịt chữ Thái nha mọi người. Ôi, miếng thịt to quá, không thấy miếng thịt đâu hết. Khoai tây chiên. Đây cũng là một cái hamburger. Chiên hả? Gà viên và hai ly Pepsi. Những thứ ăn thật là lành mạnh vào buổi sáng.
Sáng sớm mà bà Beo bắt tôi ăn những thứ này rồi. Bây giờ mình ăn nha, coi coi nó có khác gì KFC không nha mọi người. Sự thật là nó cũng không đến nỗi quá tệ, chấp nhận được nha, tầm khoảng 6,5 điểm. Nhưng vị mình vẫn thích ở Việt Nam hơn. Ok, bây giờ mình ăn xong sẽ đi qua bên Batusai. Hẹn gặp lại mọi người ở Batusai nha. Ở đâu con? Bên đây nè. Ok, bây giờ mình sẽ đi ra bắt một chiếc túc túc để đi qua Batusai. Mới là nãy thấy có chiếc túc túc đậu ở đâu đây nè. Mình sẽ thử hỏi chú này coi. Hello. Hello. Bay Batusaiเท่าไหร่นะครับ 100 แสน มันมีราคาของสมาคมอะไรก็ถือใช้กับ100 กีบถ้ารวมกับ100 กีบ Trên đường ngồi trên chiếc túc túc đang bon bon đến Batusai thì để mình giới thiệu sơ về kiến trúc vĩ đại này. Nơi được xem như khải hoàng môn của Lào, Batusai là biểu tượng của đất nước Lào xinh đẹp. Nơi đây còn được biết đến với tên gọi là Cổng Chiến Thắng. Batusai nằm giữa ngã tư giao nhau giữa đại lộ trục đường chính của con đường đẹp nhất thủ đô, đó chính là Lan Sang. Chính vì thế nơi đây được mệnh danh là địa điểm đẹp nhất của Viêng Chăn. Mình vừa mới số điện thoại túc túc và đây tới Batusai. Sẽ đi vào từ cái lối chính luôn. Mình sẽ đi qua đây. Ở đây có một cái app gì ta? For Future. Đây, Batusai đây mọi người. Trên tất cả 4 mặt của khải hoàng môn Batusai là một cổng vòm lớn. Tuy thiết kế được lấy cảm hứng từ chính khải hoàng môn nằm ở thủ đô Paris, nhưng cách trang trí từng họa tiết của Batusai lại mang đậm phong cách Lào. Ở trần của những mái vòm có nhiều họa tiết đặc trưng của Lào như miêu tả về vị thần Vishnu và Brahma. Ngoài ra còn có các họa tiết về các thần thoại như voi ba đầu Erawan, Kinari. Khải hoàng môn Batusai gồm 7 tầng, 4 mặt, mỗi mặt là rộng 24m, cao 55m và thêm 2 tầng phụ. Phong cách trang trí được lấy cảm hứng từ Kinari, một biểu tượng nửa người nửa chim. Mặc dù là do Pháp xây nhưng mà vẫn giữ những cái nét kiến trúc của Đông Dương và đặc biệt là kiến trúc của văn hóa Lào vào trong đây. Mọi người nhìn trên trần nè. Là những truyền thuyết về các vị thần của Phật giáo và Hindu giáo ở trên này. Như đi lên được luôn kìa mọi người. Có đường để đi lên luôn. Đây là phía trên trần. Cửa sổ trên các tòa tháp trang trí theo hình tượng Phật. 7 tầng được liên kết với nhau bằng cầu thang. Khi đến tầng cao nhất, hãy phóng tầm mắt xuống dưới để ngắm nhìn toàn cảnh thủ đô yên bình, thơ mộng. Cảm nhận được nhịp sống chậm rãi của người dân địa phương nơi đây. Thời gian vào lúc chiều tà cũng là thời điểm mà mọi người đổ xô về Batusai nhiều nhất để khiêu vũ và tập thể dục. Tất cả đều tạo nên một bầu không khí hết sức thanh bình. Dù mang một vẻ ngoài gồ ghề cứng nhắc và lạnh lẽo của lớp xi măng, nhưng Batusai lại vô cùng hài hòa với khung cảnh xung quanh. Quảng trường rộng thoáng, hồ nước xung quanh cũng khiến cho Batusai càng thêm nổi bật. Vé lên trên là 30.000 kíp. Ok, mình chuẩn bị tờ 50.000 kíp ở đây rồi. Bây giờ mình sẽ mua một vé để đi lên. Chị Beo không đi cùng mình.
Đây là một trên một góc cầu thang. Mình sẽ tiếp tục đi lên nữa nha. Có những bức tích tượng của Phật, tượng Phật ngồi thiền rất là đặc biệt. Ánh sáng xuyên qua từng tượng. Bên đây là một cái bảo tàng. Bên đây là lịch sử của Matthusay. Victory Monument, Victory Gate, có từ 957 bắt đầu khởi công xây dựng, viết cho tới trải dài qua nhiều năm, tới cái năm mà hoàn thành của công trình là năm là 1968 là hoàn thành, xây từ 1957 cho tới 1968 hoàn thành. Ôi, năm 1966 từng có một sự kiện ngập nước rất lớn ở đây, mọi người còn chèo thuyền đi nữa cơ. Đó là cái cổng Matthusay đó mọi người, và mọi người đang chèo thuyền, ngập rất lớn luôn. Năm 1966 là một sự kiện lũ lụt trong sân bay luôn nè, mọi nơi ở Viêng Chăn đều là ngập lụt hết. Đi lên còn gì không ta? Mình sẽ tiếp tục đi lên. Ở đây là giới thiệu về những cái văn hóa của Lào, ẩm thực, vải vóc và thủ công mỹ nghệ. Đây cũng là một nơi nổi tiếng ở Lào nhưng mà mình chưa có được ghé đến nè. Ở đây có những cái chum cái vải như thế này, không biết người ta đựng cái gì từ hồi xa xưa á, nhưng mà trên một cái cánh đồng rất là lớn luôn, rất là nhiều cái này luôn. Mình từng thấy một video quay ở địa điểm này rồi, rất là, nói chung là rất là kinh ngạc về cái chỗ này luôn á. Pha Thật luôn, thì có thể là lát nữa chiều mình sẽ ghé qua chỗ này. Ok, bây giờ mình tiếp tục lên nha. Thấy ánh sáng ở trên rồi. Wow. Ở đây có một cái đền thờ. Lại có thể đi lên trên đền thờ được luôn. Bốn bề đều nhìn ra được thành phố hết mọi người. Đây là mặt trước nha. Mọi người thấy ở trên cái kiến trúc những cái tòa tháp này không? Mặc dù là vẫn giữ nguyên những cái nét kiến trúc của Lào, của Ấn Độ giáo và Phật giáo xen kẽ ở trong này. Ok, bây giờ mình đi lên nữa nha. Có một bàn thờ ở đây, có cái cầu thang ở giữa. Mình đi ra ngoài quay thử nha. Theo một số thông tin mình tìm hiểu thì Matthusay được xây dựng bằng nguồn tiền và xi măng của Mỹ. Ban đầu có mục đích dùng để xây dựng một sân bay mới. Thay vào đó, chính phủ Hoàng gia Lào đã xây dựng một tượng đài như thế này, khiến nó có biệt danh là đường băng thẳng đứng. Trong ánh nắng chiều tà, Matthusay vàng óng rực rỡ khiến du khách không thể nào rời mắt. Không gian xung quanh với quảng trường, cây xanh, đài phun nước
càng tôn lên nét đẹp lộng lẫy kiêu sa của Khải Hoàn Môn Lào. Còn cảnh Viên Chăn. Bây giờ mình đi khắp các mặt luôn, mặt cuối cùng bên đây cho mọi người ngắm toàn cảnh Viên Chăn ha. Rồi. Thế mọi người cũng đi lên trên đó, mình cũng sẽ lên thử nè. Cái cầu thang cao quá. Trên đây cũng chỉ là độ cao hơn thôi, không có gì. Đó. Trên 4 mặt đó, chỉ có vậy thôi. Ở đây là tầng thứ 7 của Batu Say. Bây giờ mình sẽ đi xuống. Trên này cũng không có gì. Rồi, địa điểm tiếp theo mình tới là Hồ Pra Keo. Đây là một cái viện bảo tàng của Viên Chăn. Giá vé cho người nước ngoài là 30.000 tiếp một người. Ở đây có một cái hình thức là International Postcard Certificate, 40.000 kíp. Thì chắc là mình sẽ sử dụng những cái postcard ở ngoài đây để gửi về cái địa chỉ ở nhà mình đó. Tức là mình thấy bây giờ cũng có nhiều bạn kiểu đây, nhiều bạn dùng postcard để viết thư, đi du lịch viết thư và gửi về tận nhà cho mình. Ok, bây giờ mình sẽ tiến vào trong nha. Ở đây sẽ bao gồm có hình như có mỗi chỗ này hay là bảo tàng Hồ Pra Keo ở Viên Chăn. Hồ Pra Keo hay còn gọi là chùa Pra Keo. Trước đây, ngôi chùa là nơi hoàng tộc thường đến để cầu nguyện. Do vậy, chùa vẫn còn có tên là chùa Hoàng gia và có rất nhiều đồ vật quý hiếm đã được đặt ở đây. Trong đó phải kể đến là bức tượng Phật bằng ngọc. Ngày nay chùa không còn được sử dụng làm nơi thờ cúng nữa mà đã chuyển thành một bảo tàng như hiện nay đây. Cổng chính được xây vào khoảng 1560 tới 1565 bởi vị vua Sayaseha đã có 3 lần trùng tu. Lần trùng tu lần thứ 3 vào khoảng 2015-2016 và vẫn giữ nguyên vẹn cái kiến trúc công trình như trước. Ok. Không được quay phim bên trong mọi người ơi, không được quay phim rồi. Bây giờ mình sẽ đi một vòng xong rồi qua cửa sau rồi mình vô. Được, vô được nhưng mà không được quay phim.
Năm 1779, khi người Thái Lan dưới sự chỉ huy của vị tướng Chakri, sau này là vua Rama đệ nhất, cướp phá Viêng Chăn, họ đã mang theo bức tượng Phật Ngọc về Thái Lan và đặt tại chùa Wat Phra Keo, tức là chùa Phật Ngọc ngày nay ở Bangkok. Sau cuộc tấn công đó, chùa Phra Keo đã bị phá hủy. Người Lào đã cho phục dựng lại ngôi đền này, nhưng lại bị phá hủy một lần nữa khi người Thái tấn công vào năm 1828 sau đó. Sau khi tiến hành đánh Lào và chiếm đi pho tượng Phật quý, vị vua Thái Lan khi đó vốn là một Phật tử đã làm lại một bức tượng y hệt rồi trả lại cho đất nước Lào. Bức tượng này được đặt thay thế vào vị trí bức tượng đã bị lấy đi. Ngày nay có thể thưởng lãm một số bức tượng Phật bằng chất liệu khác nhau ngay tại chùa Phra Keo, như là đồng nè, đá, đất nung, được tạc theo phong cách Lào, sắc sảo và thanh tú. Đặc biệt các bức tượng Phật bao quanh chùa mang các sắc thái biểu cảm khác nhau, tạo nên một sự đa dạng và độc đáo ở đây. Không bức tượng nào giống bức tượng nào cả. Sờ tay, sờ đùi, sờ chân. Mình có một cái thắc mắc á, là những chỗ mà bóng thì họ sẽ sờ rất nhiều đúng không? Đây. Ok, bây giờ mình sẽ bắt đầu bước vào trong. Bên trong thì người ta không cho quay mọi người ơi. Mình vào coi bên trong có gì nha. Bên trong Hop Phra Keo hiện đang lưu giữ nhiều hiện vật quý, một chiếc ngai vàng, tượng Phật Khmer, một số tác phẩm điêu khắc gỗ hay các văn tự được khắc trên đá liên quan tới Phật giáo. Đây là những tư liệu rất quý mà đất nước Lào coi như là báu vật quốc gia. Trong tập tiếp theo, cũng là tập kết thúc hành trình khám phá Lào của mình, tranh thủ bỏ bụng món hủ tiếu Lào trước khi về lại Việt Nam. Ghé qua biểu tượng khác của Lào, đó chính là thạc luỗng, 4 bề giác vàng nổi tiếng ở Viêng Chăn nha. Cũng như hành trình quay trở ra sân bay Wat Tây về lại Việt Nam. Hẹn gặp lại mọi người ở video sau nha. Nếu bạn thích video này, đừng quên nhấn thích và nhấn đăng ký kênh nha. Bye bye!